Thưa bà có thể cho biết tên bà là gì và bà đang sinh sống ở đâu ạ? Dạ, em tên là Trần Thị Như Oanh ở thành phố Santa Ana. Dạ, Thưa bà đến Mỹ lâu chưa? dạ đến Mỹ được 20 năm. Dạ. Trong theo cái diện gì ạ? Dạ, diện hạt ô. Dạ. Thì ông nhà cũng là trong quân đội và bị tù hay sao? Dạ, Dạ. ông xã em là trung tá ở ngoài dưới tuyến. Dạ. Dạ. Dạ vâng. Thưa bà thì trong cuộc chiến tranh đó thì bà có gia đình có bị ai ai bị chết hay bị gì không? Dạ, trong gia đình thì người mà bị chết đầu tiên vì chiến tranh là ba em, Dạ. Tết Mậu Thân. Dạ. Dạ. Thưa bác bị sao ạ? Dạ, ba ba em là thiếu úy cảnh sát bị bị còng vô bắt tại nhà và đem đi giết ở mồ chôn tập thể ở vùng Bãi Dâu, Dạ vâng. chùa Ổ Vàng về Phú Hậu đó đó đó. Vậy là trường trung học Gia Hội là cái khu tập trung giết việc còng giết đó nhiều lắm á cô ạ. Dạ. Thưa bà có thể nhìn trên bản đồ bà có thể chỉ biết cái nhà của bà ở Huế là ở cái khu Dạ. nào không? Nhà của ba em hồi xưa ở ngay đường Chi Lăng đi qua Khoái Công Hến và kêu là cái khu vực đó là Chi Lăng nối dài. Dạ, tên cũ là nó là Ôn Như Hầu, nó là dưới đó là kêu bằng Bãi Dâu rồi chị, Bình Dương đó. Dạ, Dạ, dạ. dạ. Thưa bà, lúc mà Cộng sản đánh vào thành phố năm 1968 lúc Tết Mậu Thân bà có mặt ở thành phố không? Dạ có, em đang ở nhà với ba em thì vô bắt ba em ngay trước mặt em mà. Dạ. Dạ. Thưa bà có thể cho biết kể lại nhớ lại những cái ngày đó họ vào như thế nào, họ bắt như thế nào thưa bà? Dạ lúc đó thì ba em chết là nó vô nó bắt là ngày 14. Dạ, 14 tháng Giêng năm Mậu Thân. Thì ba em đang ngồi ăn cơm với em. Thì ngoài nhà vòng ngoài Việt Cộng nó bắn chỉ thiên nhiều lắm. Xong rồi bắt đầu tụi em mới chạy đi xuống gì hầm núp hết. Ba em mới lên trên nhà trên vì nhà trên nó vững vàng hơn, nó có tường tụng đó đó. Thì bắt đầu ba em mới trốn đi lên trên đó chứ chưa phải trốn. Đi lên thì hẳn Việt Cộng là ngoài sân ập vô nó bắt ông đi ra khỏi nhà. Lúc mà Dạ. bắt nó như vậy thì họ có nói gì không? Chị có nhớ những tại sao họ nói vì sao họ bắt hay như thế nào? Bác có trả lời gì? Dạ Chị còn nhớ có, những cái dạ lúc đấy? có, dạ Dạ. có. Khi nó vô nó bắt ba em á thì nó không phải là nó nói nó bắt, nhưng mà nó mời bác đi học tập. Bác nhớ đem theo chăn mền mùng chiếu gối đi theo. Cái đồ chi mà bác ưa chơi đó thì bác phải đem theo để bác giải trí, chứ không phải là nói là bắt. Đó, nó nói là đi học tập. Đó. Chứ còn thành thử sau này mà nói đúng ra tụi em không bao giờ nghĩ rằng là ba em chết, mà chắc bắt đi đâu xa thôi. Khi mà đào xác lên thì dân đó nó đào lên thì khi đó tụi em kêu tụi em ra thì tụi em mới biết là ba em chết, chứ còn trong thâm tâm khi nào cũng nói rằng là hắn bắt ba em đi thôi. Dạ, vậy đó. Tức là Kêu đi học tập. dạ. Tức là vào nhà họ cũng không có quát tháo la mắng gì nhưng mà chỉ nói là tôi mời ông đi học tập hay sao? Dạ thì ba em dạ rồi ba em nói rồi giờ mấy anh chơi cho tôi lấy cái áo lạnh. Tại vì khi đó là em chạy xuống hầm, nhưng mà khi đó em chạy chưa kịp mà em còn núp đấy ngoại người Huế cái ảng nước là cái bể nước đó, thì em núp ở đó thì mình nghe rõ là lời ba em nói, cho còn không thôi thì em cũng không biết được, tại vì em là người con lớn nhất ở trong nhà mà. Dạ, Dạ. em Vậy lúc mà họ đưa bác ra ngoài thì vẫn bình thường hay sao? dạ khi thì đưa ba em ra ngoài đường á, thì từ trong nhà đưa ra ngoài sân thì là nó đã trói ba em rồi, tại vì em có chạy theo. Có chạy theo thì đưa ra tới ngay ngay cái cổng nhà là đã lấy dây điện là trói hai cái tay ông rồi, thì đuổi em về bà dì em vô không cho đi theo nữa, là ngang đó là trói ông rồi. Từ khi đó em vô nhà thì em cũng giấu trong nhà, mà em nói với dì em là nói chắc có lẽ là ba không phải dắt đi học tập đó dì ơi, dắt đi học tập mà có cái gì mà trói ba rồi là chắc có lẽ dắt ba đi đâu chứ không phải dắt ba đi học tập. Em mới nói là tại vì cái lời hắn nói trong nhà là mời ba em đi học tập chứ không phải là bắt. Yeah.
Thưa bà thì bác trai ở nhà đó thì hồi đó bác làm nghề gì ạ? Và lúc đó là ba em là cảnh sát. Và ba em là cảnh sát giả chiến mà được đi tu nghiệp ở Mã Lai mới về, chưa có đi làm, đâm ra mới kẹt cái Tết á, rồi nó mới vô nó bắt. Dạ. Mà lúc đó thì nghe nói buổi Tết hôm đó thì tất cả dân chúng trong thành phố cũng đang là vui Tết chứ còn đâu có ai nghĩ gì chiến tranh cả, đúng không? Dạ đúng rồi, là vì cái lúc đó là Tết Mậu Thân á, thì em nhỏ nhỏ rồi chứ em cũng chưa hiểu gì về chính trị, nhưng mà em nghe ba em nói là nó ngưng chiến ngưng đôi gì đó, thì ba em mới nói thôi để ngưng chiến thì thôi khoan đi làm đã, để ở nhà vài ba ngày mới đi Mã Lai về mà, thì để ta chơi đã rồi ta đi làm. Đó thì coi như là hắn đi ngang trước việc cộng đi ngang trước mặt nhà em là sáng mùng 2 Tết. Sáng mùng 2 Tết là em mở mắt ra là em thấy đi ngoài đường, em kêu ba em, ba sao mà lính đi trước mặt nhà mình nhiều quá. Cái ba em chạy ra, ba em mới kéo em vô, nói đừng có đi ra ngoài mà bắt. Tao nói sao bắt con làm gì. Cái ba mới nói đi, việc còng khi nào con thấy mà cái nón mà có cái tai phụ dưới cái lỗ tai hắn là việc còng, còn đi đôi dép râu đó, đi đôi dép mà có sú đó là việc còng, chứ con lính mình hẳn không bán gì đâu. Hồi đó em có mới 20 tuổi, thành chứ em chưa biết gì hết, chưa biết gì về là lính tráng gì hết. Thưa bà thì nghe nói là ông mới đi du học ở Mã Lai về và cũng ở nhà để vui xuân với gia đình. Và bà đây cũng là bà con với ông Trần Tiến San, là chúng tôi cũng có phỏng vấn cho cái chương trình này đó, thì bà có thể kể là gia đình những ngày đó ăn Tết như thế nào không? Thì nhà em nói chung quy đối với cái xóm đó thì có hơi khá giả hơn cái xóm đó, vì ba em là cũng đi làm đi đồng thì cũng có tiền có bạc thì ăn Tết thì cũng vui vẻ, cũng không có gì mà nghĩ. Tại vì ba em cũng mới đi du học về, cũng chưa biết gì tình hình về ở Huế hết trơn, mà như là tụi em cũng nhỏ không biết, cứ thử thao đánh bài thôi. Và bài bạc đi chơi thôi. Nhưng mà sáng mùng 2 thì thấy Việt Cộng nó đã vô trước mặt nhà em rồi. Em thì không biết Việt Cộng nhưng mà ba em biết Việt Cộng. Nghe nói là tối hôm đó đánh bài bác như thế nào, thua là nhiều lắm hay Giờ thua nhiều lắm, đánh về anh San rồi về mấy anh con ông Đính rồi đó. Con Trần Đính rồi là cũng anh ruột của ông Điền, rồi anh ruột ba em. Thì khi nào Tết năm nào thì là cũng ngày mùng 1 với ngày 30 là tập trung mấy anh em để cúng ông bà rồi đó, rồi khi đó rồi tập trung đánh bài. Ba em thua ba em mới về nhà, chứ còn ba em không về nhà là không có chết, kẹt trên bậc đinh là không chết. Kẹt ở trên bậc đinh là đường Mai Thục Loan là còn thuộc số đường 1 nó đóng đó, đâm ra không việc còn chưa vô tới đó được. Ba em mới về nhà rồi khi đó mới kẹt lại mới bị bắt. Dạ. Thưa bà thì cái khu của bà đó mà nói là đó là khu dân cư hay là có là quân đội hay là cái gì mà tại sao họ lại đánh vào trong đó, họ đến nó? Giờ khu nhà em ở là khu dân cư, hoàn toàn dân lao động á, chứ không phải là dân công chức này, dân lao động. Nhà công chức ở đó rất là ít, nhà lính tráng, lính thì lính binh nhì bên đâu, chứ còn ít sĩ quan lắm, 5-3 ông sĩ quan thôi. Cái khu đó mà đặc biệt là chỉ có một ông là đại úy Phạm Văn Phước, là sau này là sau Mậu Thân là làm quân trưởng quân nhì đó. Rồi có một ông nữa là trung úy Phạm Thanh Tri, là dân sĩ quan, với là ba em là về cảnh sát. Rồi có một ông nữa là trung sĩ cảnh sát làm chung với ba em một tí. Đó, cùng bị bắt ba em một đêm đó. Thưa bà thì như thế thì họ bị bắt có ai được tha hay có ai sống sót không? Em thấy đó thì bắt đầu là giết đó, chứ có ai sống sót đâu cô. Hắn giết gần thì dắt đi xa hắn giết, không có ai mà là để hết. Còn những người dân khác nghe bà kể ban nãy thì người ta cũng có đi lính, có sĩ quan hoặc là đi cảnh sát, có ai mà dân thường nó cũng bắt nó giết? Dạ có. Theo em biết thì có những người họ bán ở chợ Đông Ba, không biết về chính trị, không biết họ làm cái gì thì em không biết, nhưng mà cũng có bị bắt giết chung hồn ở cái mô tập thể với ba em là 36 người. Đào lên là 36 người đó. Thưa bà thì cái xóm của bà đó thì bà còn nhớ là khoảng chừng bao nhiêu người bị giết trong xóm đó? Trong cái côn mô gọi là côn mô Bảy Dấu ấy, chứ không phải là Giá Hồi hoặc là ở Vàng. Thì côn mô đó thì khoảng là mười mấy hầm,
sau khi mà yên ngày cuối tháng Giêng á, thì dân đó đó họ chỉ cho lính quận 10 của ông Phước á, mày đi đào lên là khoảng 10 mấy hầm, mà một hầm thường thường thì là coi như là không có dưới 20 người. Dạ, 10 mấy hầm. Dạ. Con số lên cả ngàn. Dạ. Cái bãi dấu đó là làng đã mấy trăm rồi, còn trên chùa Vàng là cái khu mà ruộng mà sau lưng chùa Vàng là ruộng, Thanh Chiên tha hồ đào lên bằng chôn. Với là trường trung học Gia Hội là nó có cái sân chơi của học sinh đó, mà gần cái bờ tre đó là cha ơi, sau đó là khiêng lên quá trời nhiều đếm hết. Dạ, ghê lắm. Thưa bà có đi kiếm xác ba của bà không trong những ngày đó? Dạ có. Khi mà ba em bị bắt á, là em về gì, em về hai đứa em gái em là cũng đi tìm thử thằng nhốt ở đâu, cho khi đó chưa biết giết liền, đi tìm coi thử này nhốt ở đâu, thì em mới đi lên trên trường Đại học Văn Khoa, thì em được học hồi nào em đã học ở đầu tụ tài rồi, thì đâm ra em có được gặp Hoàng Phủ Ngọc Tường, rồi Nguyễn Hữu Châu Phang, rồi đó về Nguyễn Đắc Xuân, rồi đó em mới hỏi anh cho em hỏi thăm anh, nói mi đi lên một chi đây mà mi hỏi tao nói không, ba em khi hôm cách đây mấy hôm tôi giúp cách giữa đó vô dắt ba em đi, mà hắn nói là dắt ba em đi học tập, rồi thường dắt đi đâu anh cho em biết để em bới đồ cho ba em ăn. Thì ông Phạm Hoàng Phủ Ngọc Tường mới nói em thì mày đi quanh mô dưới cái khu Gia Hội á, mày đi tìm đi, nên hằng chắc là nhốt ở dưới trường trung học Gia Hội. Mà cô biết là đêm nào em cũng đi hết, để em mò lần đó coi thử có ba mình đó không, mà chui đồ ăn hoặc áo cùng chỗ mặc, mà đâu có phải đâu cô, nó này lạo với mình rồi đó chứ không phải. Mà đêm nào mà mấy chị em đi mà mò nửa khuya rồi đó, trời lạnh rồi đó, mà cứ thấy pháo nổ là có tiếng súng, lúc đó mình dài lắm mình biết, mà tại là sau là pháo là báo hiệu là bắn người đó, sau tiếng súng là bắn đó. Sau này mình mới hiểu, sau khi mình trốn lên mình thấy đào người mà chết đó, mình mới biết rằng là những đêm đó là những tiếng pháo không đến kèm với tiếng súng, chứ không phải là đốt pháo để vui xuân. Nãy có nghe bà nói đến những cái tên như là Nguyễn Đắc Xuân, như là Hoàng Phủ Ngọc Tường. Dạ, Nguyễn Hữu Châu Phang đâu nữa, là hồi đó cái thời mấy người đó là sinh viên, mà em còn đi học trường Trung Khánh. Đó, thì những người là họ hay đi cái kiểu giống như hồi xưa hắn đi tuyên truyền rồi đó chị, phải không? Hắn đi rỉ tai cho mình vậy đó. Đó, thế nhưng mà mình hồi đó thì mình không biết gì về chính trị chính em hết. Nhưng mà bạn em đâu rồi cũng có, mấy đứa học lớp 12 với em bây giờ hắn cũng có, hắn đi hoạt động Phật tử rồi đó, có biết không? Cũng hắn có ý thức đó, nhưng mà em có. Sau em mới vô học ở trường Cán sự điều dưỡng, em có biết chị Nguyễn Thị Quế là cũng học y năm thứ 6, rồi cũng có thép về cộng đó, 6 mẫu thân. Em mới biết. Những ông như Nguyễn Đắc Xuân, Hoàng Phủ Ngọc Tường, những người đó đó, bà biết, bà quen, có nói chuyện phải không ạ? Em biết đó, nhưng mà thời mấy ông sinh viên thì em là học sinh, khi nào cũng đi cầm trài đi rồi đó, đi lượt là chi. Dạ có chứ, mấy ông nữa thì học sinh ai cũng gặp, tại vì mấy ông nữa là sinh viên, họ có đoàn thể, họ đi sinh hoạt mà cô. Là mấy ông học luật, rồi mấy ông học văn khoa, sau này mấy ông theo, và còn mấy ông có cái văn phòng ở trên đó. Đó, trường Kiểu Mẫu á, hồi xưa kêu một trường Kiểu Mẫu đó, cái trường trung học của Kiểu Mẫu, thì mấy ông mới đặt văn phòng ở đó, thì tụi em mà nghe rồi thì lên hỏi thăm thôi. Đó, nghe ba mình bị bắt rồi nói đi tập trung cải tạo, thì mình đi lên mình hỏi thăm đâu rồi thôi, chứ mình không có ý thức gì hết. Thế bà thì chính ông Hoàng Phủ Ngọc Tường, ông đã lên trả lời những cái cuộc phỏng vấn của các đài ngoại quốc. Ông có nói rằng những người mà chết vào cái kỳ Mậu Thân là do lính Việt Nam Cộng Hòa giết và bom đạn, thì bà có nghĩ cái điều đó có đúng không? Dạ không phải cô.
Bà có thể cho biết là mấy ông Hoàng Phủ Ngọc Tường với những ông Nguyễn Đắc Xuân lúc bây giờ họ đang là như bà nói sinh viên trường luật, mấy sinh viên văn khoa vân vân đó, thì họ có là một phần của những cái cuộc chém giết của cái trận Mậu Thân, cái cuộc tổng tấn công Mậu Thân của cộng sản vào. Dạ, em nghĩ mấy ông đó là cũng là chủ chốt đó chị ạ. Tại vì ông Nguyễn Đắc Xuân á, là ông là dạy em, ông là thầy dạy quốc văn em ở trường Bạn Công. Đó, ông có dạy Đông Khánh nữa đó. Ông có dạy đó. Ông là giáo sư dạy quốc văn đó. Ông Hoàng Phủ Ngọc Tường rồi đó thì lúc đó thời gian là sinh viên. Nhưng mà tụi em thì biết là vì tụi em cũng lớn lớn rồi, cũng là học lớp 12 rồi. Có biết mấy ông hay đi đoàn thể đoàn đồ là mấy ông hay đi. Nhưng Nguyễn Đắc Xuân thì biết nhiều vì ông là ông dạy mình, thành nên mình biết nhiều về ông, gặp hoài. Yeah. Cũng có nhiều chuyện kể là chính các ông đã đi săn lùng những người bạn. Dạ đúng như rửa. Dạ đúng như vậy. Tại vì khi mà nếu như chị nói là phỏng vấn ông Hoàng Phủ Ngọc Tường mà nói là mấy ông Việt Cộng không phải giết mấy người thì không đúng. Rất tiếc hồi đó em có cái máy quay phim. Chứ em mà có máy quay phim em quay ông đứng trên xe của Việt Cộng, ông đi toàn thành phố, ông phạt loa mà chị. Ông đi từ ở trên cầu Lò Rèn là ở trên phía bên Tả Ngà, ông qua bên Thậu, bên Gia Hội, ông phạt loa mà chị. Ông phát loa ông nói gì? Ông nói kêu hoài đó, ra đầu hàng, ra từ thủ, rồi ra trình diện rồi đó. Cái ngày 2-3 ngày đầu á là mấy ông đó ông Sung với ông Tường đó rồi Nguyễn Hữu Châu Phan đó là đứng cái địa điểm để cho người ta đi trình diện mà chị. Chứ nói là mấy ông là mà không phải giết thì nói chuyện lính Việt Nam Cộng Hòa giết người không đúng, nói không đúng. Thưa bà thì tất cả những người bị bắt đều bị giết hết. Giờ giết hết, không còn ai sống sót hết á, không có ai sống sót. Tất cả những người mà gọi là đi trình diện theo cái lời kêu gọi của ông Hoàng Phủ Ngọc Tường, Nguyễn Châu Phan với Hồ Đắc Xuân là đều bị giết hết. Là vì đi này cô này, mình như ba em chẳng hạn là đi trình diện á là giấy tờ nó nắm đó, vì phải đem giấy tờ ra là nó nắm hết. Nó nắm hết là nó biết gốc gác mình, là biết mình như thế nào rồi, vì có một cái đám du kích ở đó là biết rồi, là nó bắt hết là nó giết à. Vậy làm sao tha được chị? Không tha được. Thành thử giờ bà nghĩ rằng là cái người ở đó lúc đó và chứng kiến ba mình bị bắt và sau thì tìm thấy xác ba mình bị giết nữa, thì bà thấy những cái lời nói đó là có đúng sự thật hay không? Dạ, cái lúc mà khi mà ba em mà tìm xác ba em lần đầu mà em tự đi tìm, khui hầm lên đó và đi là không thấy ba em. Khi mà đi tìm ở Trung học Gia Hội với chùa Vàng cũng không thấy, là 2 đợt. Qua cái đợt mà ông đại úy mà Phạm Văn Phước mà làm quận trưởng quận nhì á, cho mà tạo lùng mấy cái khu mà có người trốn, khi đó là mới có ba em trong cái danh sách đó. Thì mấy người là mới vô kêu ba em ra, thì trong nhà ra để nhìn ba em, thì cả nhà cũng đều rất là, thì chị biết rồi, người thân mà chết thì còn gì để nói nữa, là coi như đầu óc là đã lu bu rồi, đã không còn gì để mà nói nữa rồi. Thì khi thấy xác ba em mà đào lên thì thấy 2 cái răng nó gãy. Trước tiên lại là thấy cái lưỡi nó lé ra, 2 con mắt nó mở ra. Em mới nói là như là nó ba chưa chết mà nó đã chôn. Vì con người là mình ngộp, nó mới có cái tình trạng như thế này. Rồi xong thì khi nào mày nói rằng chết chưa chết mà chôn, thì em mới đưa cái ngực ra, lôi cái áo vest của ông ra thì thấy một vết đạn ở nơi ngực và một vết đạn ở nơi cái vai đó. Thì là ba em chết là nó vừa bắn mà vừa đánh. Thì mấy người xung quanh á, dân đó, vì cái chỗ đó nó rất gần dân, mới nói là tại vì đã đánh bác gãy răng vì bác chửi nó quá. Tôi cũng ở trong đây tôi cũng nghe hết, nghe bác lá lên bác chửi đã cộng sản, tôi bây là cộng sản khát máu rồi đó. Bà nó đánh bác gãy răng đó. Bác gãy răng vì bác đánh lấy bảng súng đánh bác. Tụi em ở nhà đó mở cái cửa sổ ra nhìn con thấy nó đánh bác khi nó dắt bác đi.
là bác dắt bác đi từ trong nhà ra đến chỗ đó là đã đánh bác rất nhiều rồi. Đó, thì khi mà đào xác ba em là thấy vậy đó, đào lên là thấy là cái hiện tượng là ghê lắm, dễ sợ không bao giờ quên đâu cô ơi. Dạ. Lúc đó là ba em là mới đi mà lái về là cái hình này đấy cô. Dạ, mới đi mà lái về là cái hình này, là lúc ông chết là cái là đây. Dạ. Tức là ông Quảng đó có bao nhiêu tuổi chị có biết không? Dạ, lúc này là ba em được 46 tuổi. 46 tuổi. Dạ. Và trước khi chết chừng 1-2 tuần lễ thôi thì có cái hình này phải không? Dạ, khi mà ba em về là đi mà lái về là lên trình diện là phải đội nón đội lón rồi lên để trình diện. Dạ. Thưa bà là bà có nhìn trong cái hoàn cảnh đó, bà nhìn thấy chung quanh thành phố Huế trong những ngày tháng nó như thế nào không? Ôi chào cô ơi, xung quanh mà cái thành phố Huế mà ngay cái tháng đó là cả một cái sự ảm đạm thê lương và bực tức, buồn ghê, tại vì người nào cũng là nôn nóng đó, háo hức để đi tìm coi thử có người thân mình không. Tại vì người ta đào lên rất nhiều, ta để dài, ta đắp mền đắp chiếu đó để cho thân nhân tới. Có nhiều người ta biết được sớm thì ta chạy tới sớm, mà có nhiều người ta ở xa quá, ta chưa biết, ta chưa tới đó, ta vẫn để dài đó để cho thân nhân tới tìm. Yeah. Thưa bà, thì có những người tìm và nhận dạng ra được ngay như trường hợp bác bác ở đây đó, bởi vì cái chắc là cũng sớm nhận ra được. Dạ, một tháng sau thì nhận được. Dạ, từ khi nào bắt cho đến khi mà nhận được là 1 tháng. Nhưng mà tại vì người nó vẫn còn in nguyên đều có cái là nó trướng, nó sinh lên đó. Có vì ngày ở Huế thì ngày đó là mùa đông, đâm ra nó mưa nhiều lắm, được nó nhiều, đâm ra con người nó sinh lên là vợ. Nhưng mà con người mình vẫn còn nhìn được. Nhưng mà em thấy là những người ta nhìn thân nhân dễ nhìn lắm á cô nè. Tại vì cũng có một cái gì nào máu mủ nó giống như tinh tâm, mình nhìn là mình biết liền, giống như cái trứng, cái tay, hoặc là cái áo, cái quần mặc, hoặc là ở trong túi có một cái chùm chìa khóa, giống như ba em là trong túi vẫn có một cái chùm chìa khóa đó, chùm chìa khóa, mà tay trứng đó rồi áo quần là mình vẫn nhìn được. Em thấy em đi nhìn ba em đi tìm ba em thấy người ta tới, ta nhìn thân nhân người ta nhìn bằng áo quần trước, ta nhìn, ta đứng xa, tại vì thúi lắm, không thể tới gần được. Ta nhìn đằng xa, ta thấy, ta nhìn cái áo quần trước đó, ta nhìn áo quần trước, xong người ta thấy đúng rồi, ta nghi ngờ thì ta tới, ta lật mền ra hoặc là chiếu ra, ta nhìn mặt đó. Còn mà có nhiều người họ thấy áo quần là họ biết rồi, là họ tới là nhìn xác họ đem về. Thưa bà, có nhiều người không kiếm ra được xác thân nhân, có đông lắm, cái số đó có đông không? Dạ rất là đông. Nhưng mà sau này họ đi về dưới làng Phù Thử hoặc là trên Nam Đông, nhiều chỗ lắm chứ không phải một chỗ đó đâu cô ơi. Nhiều lắm, nhất hạn là cái làng Phù Thử nó cái bãi cát nó cả mấy ngàn người trốn ở đó, đang lua xuống 2-3 hầm ở đó thôi mà mấy ngàn người. Ở trên Nam Hoa cũng có. Vậy thì cái con số trên 5.000 người bị giết là theo bà có đúng không? Dạ đúng á. Dạ đúng là có thể hơn nữa chứ, đừng là 5.000 là ít à. Có nhiều người rải rác mà thân nhân ta tìm mình đâu kế vào đâu. 5.000 là cũng còn có ít, nhiều nữa. Thưa bà, thì sau đó thì có những cái, nghe nói có những cái đám ma tập thể như thế nào, bà có biết không? Em có đi coi. Đám ma tập thể ở dưới Phù Thử á, là người ta cũng tìm hầm ra mà lâu ngày rồi, thằng rã ra rồi cô. Thì người ta cũng tìm được ở trong những cái người năm đó có những cái thẻ bài hoặc có những cái di tích gì của thân nhân mà người ta tìm được, rồi người ta đem hòm tới, rồi ta cũng nhìn thân nhân họ, rồi họ bỏ vô hòm, họ cũng làm lễ, họ bịt tang, rồi họ đi tìm gia đình, đất của gia đình họ về họ chôn, họ đem về. Rồi có một cái số mà người ta không có nhìn được là người ta đem đến trên cái đồi Nam Giao đó, 100 mấy chục người trên đồi Nam Giao là ta chôn tập thể ở đó.
Dạ. Những cái buổi tập thể đã chôn như thế nào bà có thể kể, bà có thể tham dự và có thể kể không? Dạ, họ đào theo họ mời mấy cha tới lâm lễ, còn mấy nhà chùa mà có mấy sứ họ tới họ lâm lễ, họ ai khai người Phật giáo họ để bên, ai người Công giáo họ để bên, họ lâm lễ theo nghi thức của tôn giáo, rồi thân nhân họ từ đi kiếm huyệt họ chôn, họ đem về họ chôn. Dạ. Mà thấy khăn tang trắng. Dạ, họ bị đầy tang hết biết đâu. đâu. Dạ, thân nhân đâu của họ đâu, họ bị tang đó. Vợ con cái cha mẹ rồi đó. Dạ, nhiều lắm cô ơi. Dạ. Thưa bà, trong gia đình bà ngoài ba của bà bị giết có còn ai nữa không? Dạ, có bác em. Là ông Trần. Dạ, ông Trần Điền là bác ruột của em. Chết trước ba em, bị bắt trước ba em 1 tuần. Dạ. Bây giờ hai ông cũng cùng ngày thôi mà cùng chỗ thôi. Dạ. Thưa bà, mà bây giờ nghĩ lại về những cái ngày tháng chiến tranh, của chiến tranh đó, bà có suy nghĩ cảm tưởng gì, bà có thể cho chia sẻ không? Ôi chào, nói chuyện suy nghĩ chiến tranh thì quá sợ, quá sức là sợ. Nói chuyện mà tàn sát mà cái kiểu giống mùi thân, cái màu thân thì cũng khiếp. Cái nó còn dễ sợ hơn nữa, nó phải đi sai chữ khiếp. Vì cứ thấy tưởng tượng nó như mấy chị cũng thấy, tôi chứng kiến là tôi đi tìm ba tôi dưới một cái hầm mà tôi lôi lên mà cái trứng này là xấu quá, cái đầu kia xấu quá, đầu nó thấy là đủ khiếp rồi, thấy quá dễ sợ. Là ở cái chỗ là mình biết rằng, mình nghĩ rằng là chưa chết mà đã xố xuống cái hầm là trốn rồi chị. Đâm ra người ta vùng vằng và cái đầu này lon vô cái tay của người khác thôi, là trúng là mình lôi đâu có lên. Một người thành 2 người 3 người mà mình lôi đâu có lên, nặng quá. Thưa bà, thì bà có thể giải thích vì sao mà nó giết nhưng mà nó phải sâu đầu với chân tay vào với nhau làm sao hả? Thì em nói đó là người chưa chết, nghĩa là phải nói dùng chữ chôn sống là rất là đúng đó chị nè. Chưa chết bằng lùa chị xuống cái hầm đó, lùa chị xuống trước và chị chưa chết, lùa em xuống, và khi nào em chưa chết thì em dạy dùa thì đâu sắp thứ từ đâu mà hẳn cái trứng này mắc vô cái trứng kia, mà cái đầu này hẳn mắc vô đằng sau này. Chị thấy không? Ví dụ như đây này, chị thử đấy, chị đưa 2 tay sau lưng mà chị vung văng là cái đầu người khác vô đến cái tay chị rồi, đúng không? Như vậy đó, em thấy là hoàn toàn như vậy. Tại vì cái hầm mà em khui lên đó là nhân chứng rất là rõ ràng là chôn sống. Không thể chết thì chị không vung văng được, chị chết rồi chị không vung văng được mà để cho cái đầu chị mà vô cái tay của người khác. Chị đồng ý em điều đó là đó. Mà em khiêng hẳn lên vì nặng quá, 2-3 người xấu lên một cũng nặng quá. Thành thử là dùng chữ chôn sống tập thể rất là đúng, không có sai. Còn nếu chết rồi thầy thì nó nằm im đó, nằm im. Mà chị thấy chưa chết bằng dập đất vô, dập đất. Nhưng em bây giờ em 65 tuổi rồi, em vẫn còn thắc mắc ở cái chỗ tại vì sao một cái hầm hàng đào lên rất nhỏ, bề ngang bề dọc chừng 2 mét thôi, bề sâu cũng chưa tới 2 mét. Vì mà em đứng xuống cái người cuối cùng em khiêng lên á, là chưa hàng mấy cái đầu bằng cái đầu em là chưa tới 2 mét. Mà đất dư ở đâu cũng thấy, phải có đất dư ra chứ, không có thấy đất dư. Mà cái đất phủ trên mặt mình không thấy là đất cũ, không thấy đất mới mà giống như đất cũ đó. Thành như khi em đi tìm ba em, xác ba em tìm không ra là vậy đó, không biết. Gần nhà mà dân đó thiếu ai dám chỉ, họ sợ có du kích du đô ở lại đón thu, họ sợ họ không dám chỉ. Thưa bà nghĩ là họ có mục đích gì để họ làm cái chuyện là lấy hết những cái đất họ đào ra rồi bỏ xác người xuống rồi vùi lên bằng một cái lớp đất như là đất cũ ở trên để người ta không thấy? Mục đích của họ làm như vậy để làm chi? Em cũng có nghĩ qua, nhưng mà em suy luận, em nghĩ rằng là việc cộng hắn sợ là dân biết là có giết người đó, đâm ra hắn phải giấu để hắn còn bắt người khác nữa. Thôi họ chạy hết sao? Hắn bắt mà hắn đâu có nói hắn bắt giết đâu, hắn nói đi học tập thôi. Đó, hắn sợ dân đó chạy. Dân chạy.
Và không tìm được cái dấu vết của những cái đất mà họ đào lên là Không chị, không có tìm thấy. Mà đúng là phải rất nhiều phải không chị? Thằng dưới rất là nhiều chứ, không thấy. Đất cũ á, mà bỏ lên á, mình có thể rằng mình biện luận là lấy chỗ khác lấp lên. Lấp cái chỗ khác trở thành lấp lên trên mặt để nhìn thấy đất cũ. Nhưng mà cái đất mới đó tại ra hắn sót một chút nào đó hết trơn. Không thấy, đất dưới đó là không thấy. Em đi tìm rất là nhiều hầm mà không thấy. Rất hay. Thưa bà nghĩ gì về cái cuộc chém giết đó? Cho tới hôm nay thì bà có những cái gì mà chúng tôi chưa hỏi mà bà muốn nói về cái cuộc chém giết đó không? Quá dã man chị ơi. Không có tình người. Ở cái chỗ, ví dụ như chị là thù địch, ha, giết chị không nói. Nhưng mà cũng có nhiều người ta buôn bán, em thấy có nhiều chị ở buôn bán ở chợ Đông Ba giết không hiểu vì lý do gì. Đó, người không có tình người. Đó, ví dụ em thù chị mà em giết chị thì chị giết em thì ok, nhưng mà hoài mấy người nào họ có gì mà phải giết họ. Cũng có nhiều người học sinh viên nữa nghe chị, không phải là họ đi làm đâu. Có nhiều người học sinh vẫn bị giết, đến tới giết trốn ở đó đó. Yeah. Thưa chị, đây là cái dịp của chị, cái cơ hội của chị đây là khi mà Để em nói sự thật ấy. Vâng, nói sự thật. Với lại nữa có một cái chi tiết rất là cá nhân. Đó là chị nói là chị quen biết ông Hoàng Phùng Ngọc Tường, Nguyễn Đắc Xuân là thầy của chị. Và ông Nguyễn Hữu Châu Pha. Nguyễn Hữu Châu Pha đã từng nói với bà là chỉ có kêu gọi người ta đi trình diện và cũng như là chỉ bà đi đến chỗ nào để kiếm có không. Và cũng như là họ đã lên màn hình của thế giới nói rằng không có thảm sát mộ thân tại Huế. Thì đây là cái cơ hội bà có thể trả lời thẳng cho những người đó những cái điều họ nói đó như thế nào thưa bà? Cái thứ nhất em trả lời thẳng là chính Việt Cộng tàn sát Tết Mậu Thân ở Huế, không ngoài ai xa lạ. Vì khi mà ngày mùng 2 Tết, mùng 3 Tết, mùng 4 Tết trong tuần đầu là những cái tên đó nó đứng trên xe rẹp. Tên em là ai ạ? Dạ, ông Tường rồi ông Phan và ông Xuân rồi đó là đứng trên xe rẹp, cầm loa, phát loa kêu hoài trên diện. Em tiếc tài là em không có chụp hình, máy chụp hình với là quay phim, nếu như có là em chụp hình quay phim rồi. Đó, đứng đấy đường Chí Lăng là Việt Cộng không mà chị. Kêu hoài đi trên diện mà. Chính mấy người nói chứ không ai xa lạ, không ai khác hết. Dạ, chính họ là người đi kêu hoài trình diện. Và sau đó những người trình diện thì sao? Thì tới trình diện lúc ban đầu là giữ giấy tờ thôi chị. Giữ giấy tờ thôi, cho về nhà. Đó, khi nào tôi cần tôi kêu bác chẳng hạn vậy, hoặc là hằng nói gì đó thì bác em thì em biết, nhưng mà hằng nói thế bác về nhà đi, rồi bác về nhà đi, yên tâm bác về nhà đi, rồi xong là cái 10 mấy ngày sau nó vô nó bắt rồi chị. Đó, nó bắt âm thầm chứ hẳn coi ra trên diện nó không phải bắt, nhưng bắt lẻn đó. Vì chị nói mấy ông nó nói là không nhúng tay vô á, em xác nhận rằng chính mấy ông đó, chứ bây giờ em gặp trước mặt em vẫn nói. Dạ, ông Xuân ông ở đi chợ Trường Kiểu Mẫu á, ông có văn phòng đi Trường Kiểu Mẫu á, lời với là ông Tường với ông Phan, ba ông ngồi đó để mà tiếp thu giấy tờ mà. Chính họ là dạ, ở văn phòng ở Trường Kiểu Mẫu. Xèo xéo Trường Kiểu Mẫu chứ không phải ngay Trường Kiểu Mẫu, xèo xéo phía bên gần quá chút xíu để đi về Vị Già đó, cái khu vực đó, chứ không phải ngay trong Trường Kiểu Mẫu mà xuống xuôi việc đó. Em đi bên nhà em là em đi qua Gia Hội, em đi qua bên đó, em đi qua Vị Già để em lên em hỏi thăm ba em dắt đi học tập ở chỗ nào, địa điểm nào để em đi bơi mà. Thì chị nghĩ bà nghĩ gì về những con người đó? Giờ nhớ lại ông thầy cũ và những người quen biết như những ba cái con người đó thì bà nghĩ gì về họ? Nếu theo em thì em chỉ biết đơn giản là mấy người đó là
Có màu lành họ không biết thương người, họ dạ mang, có màu dạ mang. Lão. Người lão. Tại vì lúc đó em dài lắm, lúc đó em mới cả 20 tuổi, con đi học mà chị. Đi học. Ông xuống là ông dạy em quốc văn đó. Sao ông về bản công ông dạy sử địa đó. Hồi nữa ông cũng có làm giáo sư cho bác em này, là lúc là bác em làm ở hiệu trưởng trường Thanh Nhân á. Ông có dạy trường cũng điên đó. Thưa bà có cần muốn nói gì nữa không? Dạ. Em chỉ ước mong mà rằng em không có về Việt Nam mấy lần ra, em ước mong em gặp lại mấy người này, em nói một câu thôi. Em hỏi họ một câu thôi, tại vì họ không phải là người xa lạ đối với em. Em hỏi một câu, tại vì sao hồi đó anh gian ác, anh chị tôi đi tìm ba tôi cho khắp vào rồi. Mà có đâu, chị mà có trúng đâu, sao anh ác đó. Tôi thích rồi, tôi thích gặp rồi, tôi hỏi rồi. Tại vì sao mà trả lời lão nói giờ bác tôi không biết chẳng hạn vậy đi, hoặc là sao đó chứ bà nói đi tìm đi, mỗi đi trường cho họ trung học cho hội chứ đâu. Trời ơi, lúc đó mình dài mình biết, mình tưởng mà nhốt đó chị ơi, tối nào cũng đi do này mấy cửa sổ quá thì có không mà đưa đồ ăn vô, rồi bởi đem theo đồ ăn đi theo nữa chứ. Tại không ngờ là sau này trường trung học xã hội bởi sạc lên em mình nghĩ ra là mấy ông này là biết là giết ở đó. Mình nghĩ ngược lại, ông nghĩ ngược lại mà mình không biết, mình dài. Nghĩ là họ biết rõ ràng mà họ biết rõ ràng nhưng mà họ nói lẻo mà mình dài quá mình không biết, đúng không? Họ nói lẻo mà mình không biết, mình dài quá. Thưa bà thì bà có đã về Việt Nam, trở lại Việt Nam lần nào chưa? Dạ em thường thì hồi em làm công nhân ở đây em có 2 năm em về lần. Em lấy vacation em về chơi lần. Chơi vì mẹ đám em ở bên đó. Chơi lần. Rồi đi chừng khoảng 3 tuần lễ rồi về. Dạ. Thưa bà thì những người ở Huế giờ họ còn nhớ gì đến mẫu thân nữa không? Úi châu thấy nghe nhớ hồ sơ mà. Sờ nhất mà cô. Sờ nhất. Sờ khiếp mà. Năm 75 bằng mọi giá nào hoàng chạy đó. Có thấy không? Bằng mọi giá nào với dân Huế hoàng chạy hết. Họ quá sợ. Nếu như gặp phải công là sẽ giết thôi. Cuối cùng dân Huế có đi được nhiều không? Đi 75 cô hả? Đi gần hết. Đi gần hết vô Nam. Và sau này cái đời sống mà kinh tế ở Huế là quá khó khăn thì người ta cũng đi vô Nam để ta sinh sống hết. Vì đất Huế là khó sống làm gì. Nếu như ví dụ như những gia đình mà có liên hệ với chính quyền cũ như gia đình em vậy đó, đâu có sống được với họ. Thành chứ họ tìm đường họ đi hết. Dạ. Vậy thưa cảm ơn bà. Bà có cần gì thì cũng có thể nói bây giờ, còn nếu không thì rất là cảm ơn bà đã cho những cái chi tiết rất là quan trọng để mà soi sáng cái lịch sử của mẫu thân trong những năm tháng đó.